Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. U Thiên Tuyết là một nữ nhân vật chính quan trọng trong tiểu thuyết võ hiệp Võ Thần Chúa Tể của tác giả Ám Ma Sư. Trước đây, cô là đối tác tu luyện của Tần Trần nhưng hiện tại thì đã trở thành thê tử của hắn. Cô còn là một nữ sát thủ tài ba, giỏi võ công và là một trong những người đứng đầu trong giang hồ. Vậy chi tiết về cuộc đời cùng với sức mạnh của cô như thế nào thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé. U Thiên Tuyết là đệ tử của Lăng Thiên Tông, Vương Triều Đại Uy, Nguyệt Thần Cung, thành viên của Trần Đế Các, nhân viên của Chấp Pháp Điện, thành chủ của Thiên Lôi Thành Phó và thánh nữ của Quảng Hàn Phủ. Cô là con gái thứ hai của trưởng môn phái Lăng Thiên Tông chủ, 3 tuổi đã biết luyện kiếm, 5 tuổi thành thạo kiếm chiêu, đến 7 tuổi thi triển được bộ kiếm kỹ, 16 tuổi lĩnh ngộ kiếm ý và 18 tuổi đã là địa cấp hậu kỳ. Cho đến lúc cô gặp được Tần Trần, thấy được thực lực siêu nhiên của hắn mà đem lòng ngưỡng mộ. Bởi vì muốn mở rộng tầm mắt, muốn được bước vào lĩnh vực cao hơn nên cô muốn kề vai chiến đấu, cùng nhau đối mặt với khó khăn. Vì Tần Trần mà U Thiên Tuyết có thể nỗ lực không ngừng nghỉ, tu luyện gia tăng thực lực của chính mình. Không những thế, cô còn là người trọng tình trọng nghĩa, sống ngay thẳng và chính đáng. Biết được Phiêu Miểu Cung có âm mưu cấu kết với dị ma tộc, U Thiên Tuyết không tiếc đặt mình vào nguy hiểm, xâm nhập vào trong hang ổ địch để tìm manh mối và chứng cứ. Với sự thông minh tuyệt đỉnh của mình, chỉ cần nàng giúp Tần Trần, nàng sẽ không ngại mà dùng hết toàn lực trợ giúp hắn. Thậm chí ngay cả Trần Tư Tư bán lực lượng để cho hắn kết giao với Tần Trần. Cô rất lo lắng không thể giúp Tần Trần hoặc là không thể đi cùng hắn. Còn về sức mạnh của U Thiên Tuyết, nàng sở hữu vô vàn công pháp cũng như võ khí giỏi. Thể chất huyết mạch của nàng bao gồm hàn băng huyết mạch, khi thi triển ra bông tuyết đầy trời, tản ra hàn khí, đông kết thiên địa. Với băng tuyết thần thể có nguồn gốc từ Phiêu Miểu Cung Thiên Thánh, một trong Thiên Vũ Đại Lục cấp cao nhất, có thể thay đổi 4 phía nhiệt độ hàn phong thấu xương, thậm chí đông kết linh hồn. Tiếp theo nàng nắm giữ Thái Âm Không Linh thể với Lưu Ly Chí Tôn Nữ Đế 9 cực lớn, tu hành mà thành, điều khiển thiên địa khai tịch, sinh ra 9 cực chi thủy. Huyết mạch cuối cùng là Nguyệt thần thể, có thể hóa được thành ánh trăng, thân người tan vào hư không, tại cùng cấp bậc có thể xưng vô địch, đứng ở tiên thiên thế bất bại. Về công pháp, U Thiên Tuie nắm trong tay Cửu Thiên Thần Nữ Đồ với Thái Âm 9 cực. Cửu Thiên Thần Nữ Đồ là một trong những cấp bậc Thiên Vũ Đại Lục tối cao, có thể làm rung động thiên địa. Còn Thái Âm 9 cực chính là thiên địa khai tịch, cần tu thành thể Thái Âm linh hoạt kỳ ảo, linh hồn ngưng tụ thành lưu ly thần sen mới có thể khống chế được. Với kiếm pháp của mình, U Thiên Tuyết sở hữu Băng Tuyết kiếm pháp là huyền cấp trung giai kiếm pháp, võ học của Lăng Thiên Tông môn. Ngoài ra còn có Vị Chi kiếm pháp, với kiếm thần này U Thiên Tuyết đã lấy được vị trí top 12 khi thi đấu ở cổ Nam Đô, đạt được thần bí gia truyền, là một môn địa giai thượng đẳng kiếm pháp. Còn kiếm chi vực giới cần lĩnh ngộ dung hợp kiếm ý chi đạo mới có thể tiến hành tu luyện. Tất cả võ thuật phi thường trên của U Thiên Tuyết đã đưa cô đến cảnh giới đỉnh cao trong cuộc đời của mình. Trên đây là tất cả những gì mình tổng hợp được về sức mạnh và cuộc đời của U Thiên Tuyết trong Võ Thần Chúa Tể. Các bạn biết thêm thông tin gì thì bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.